Lão gia, người nhất định phải gắng gượng. Còn đứng ngây ra đó làm gì? Mau đi tìm thầy thuốc. Ta nhớ Lâm Đông Trạch vì trận tỷ võ mà bế quan tu luyện, nhất thời nóng vội tẩu hỏa nhập ma dẫn đến trọng thương, nhưng lúc này nguyên thần của ông ấy vẫn chưa bị tổn hại, kinh mạch vẫn ổn, hoàn toàn không giống tẩu hỏa nhập ma. Lâm thúc thúc dậy chơi với Tiểu Phàm đi. Lâm Phàm, đừng làm phiền lão gia nghỉ ngơi. Tỉnh rồi. Đồ xấu xa. Đây là ai làm? Đều là tên ngốc Lâm Phàm kia. Ngươi còn dám nói xấu nửa lời, ta sẽ không tha cho ngươi. Giống, thật sự quá giống Long Soái. Nghe nói hắn là kẻ ngốc, trí tuệ còn không bằng đứa trẻ 3 tuổi. Vậy chẳng phải còn phải mặc tã sao? Ngon không? Ngon. Chúng ta chơi một trò chơi nhé. Được. Như vậy ngươi chỉ cần nằm sấp xuống liếm sạch giày của ta, ta sẽ thưởng cho ngươi một cái đùi gà lớn. Liếm giày? Đúng rồi, giống như vậy đó. Được. Vậy ta sẽ cho ngươi liếm cho đã. Hắn thật sự liếm kìa, thật kinh tởm. Vui quá. Mùi gì thế này, thật kinh tởm. Mày chán sống hả? Chán sống là gì? Hôm nay tao sẽ dạy cho mày một bài học. Lâm Thanh, ngươi muốn làm gì? Tên ngốc này làm tôi mất mặt trước mọi người. Tỷ nói ta muốn làm gì? Tên ngốc này lúc nãy ở phòng thay đồ còn dám quát tôi, ta sẽ phế một tay của hắn. Đồ ngốc không hiểu tiếng người thì phải dạy dỗ. Đúng vậy, nếu không sẽ không nhớ lâu được. Nếu không phải ngươi cố tình trêu chọc, Lâm Phàm cũng sẽ không mất mặt trước mọi người. Ta nói cho ngươi biết, chỉ cần ta còn ở đây, sẽ không ai có thể bắt nạt hắn. 2 năm qua, mọi người sỉ nhục tôi, ức hiếp tôi, duy chỉ có Lâm Chi Nguyệt thật lòng đối đãi với tôi tuyệt đối không thể phụ lòng chân thành này. Tiểu vương gia yêu mến người đã lâu như vậy, ngươi lại che chở cho tên ngốc này như vậy. Tiểu vương gia sẽ không vui đâu. Hắn là hắn, tôi là tôi và hắn không có bất kỳ quan hệ nào. Sắp không còn nữa rồi. Ngươi nói gì? Không có gì. Tôi không nói gì cả. Tiểu Phàm, quần áo của ngươi bị bẩn rồi, đi chỉnh trang lại đi. Tiểu vương gia Giá Lâm, thật là khiến tổng đốc phủ rạng rỡ vinh quang. Ngài xuất hiện hôm nay khiến cho mọi người đều rất vui đấy. Chi Nguyệt, lâu rồi không gặp, lại xinh đẹp hơn rồi. Giai nhân dư hương, đẹp không sao tả xiết. Đây là ngọc bội Long Phụng, dùng vạn năm hàn ngọc chế tạo, ngụ ý Long Phụng trình tường, 100 năm hạnh phúc. Không đắt, chỉ 3.000 vạn thôi. Hy vọng muội thích. Tiểu vương gia, cái này không hay đâu. Cũng đúng, chỉ có 3.000 vạn quả thật không tốt lắm. Nhưng muội yên tâm, mấy hôm nữa tiệc đính hôn, ta sẽ tặng 9 món sính lễ, mỗi món đều đắt hơn nó. Các ngươi đều không cần, ta cần. Ta muốn, của ta rồi. Đây chính là Long Phụng ngọc bội trị giá liên thành, làm hỏng 10 cái mạng ngươi cũng không đủ đền. Các ngươi đều bắt nạt tỷ tỷ. Ta không đưa, ta không đưa. Đồ ngốc, mau trả ngọc bội lại cho tiểu vương gia, nếu không ta sẽ cho ngươi đẹp mặt. Được, ta sẽ trả lại cho ngươi. Vỡ rồi. Đồ giả. Đồ giả. Ngọc này cứng vô cùng, sánh ngang kim cương. Sao lại vỡ được? Chẳng lẽ thật sự là giả? Giả cái gì? Ngọc bội do chính tay tiểu vương gia chọn, sao có thể là giả? Nhất định là tên ngốc này đánh cháo rồi. Mau trả ngọc bội lại cho tiểu vương gia. Tiểu Phàm trước giờ chưa từng thấy Long Phụng ngọc bội. Thử hỏi, hắn làm sao làm giả được? Vậy là hắn giở trò rồi, muốn gán tội. Sao lại im lặng không nói? Lâm Chi Nguyệt, ngươi là người phụ nữ của ta, vậy mà dám trước mặt ta bành vực một tên ngốc có trí tuệ chưa đến 3 tuổi. Tiểu vương gia, ngài không sao chứ?
Ngọc bội là thật hay giả đã không còn quan trọng nữa, bởi vì ta đã đổi ý. Ta muốn hai tay của tên ngốc này rơi ra. Ai dám? Các người thật to gan. Thuộc hạ Lâm Đông Trạch hộ giá đến muộn, xin Long soái giáng tội. Ba, sao ba tỉnh rồi? Sao con không muốn ta tỉnh? Đương nhiên là không phải. Ý con là ba không cần thiết phải quỳ xuống trước một tên ngốc. Uy danh của Long soái há để con phỉ báng? Hắn là cái thá gì Long soái chứ? Nghịch tử câm miệng. Còn không im miệng. Hay ông hà tất phải nổi giận lớn như vậy? Thanh Nhi cũng đâu có nói gì sai, bà cũng câm miệng cho ta. Khoảng thời gian ta hôn mê, tổng đốc phủ bị ngươi làm cho khói lửa mù mịt, còn tự ý định ra hôn ước. Trong mắt còn có ta là gia chủ hay không? Đúng là mẹ ngu con hư. Ta lát nữa sẽ xử lý các ngươi. Lâm Đông Trạch, ngươi là vừa mới tỉnh lại, đầu óc chưa tỉnh táo sao? Hay là đã lú lẫn rồi? Vậy mà lại quỳ lại một kẻ giả mạo, còn trăm phương ngàn kế lấy lòng. Chuyện này nếu chuyển ra ngoài, ngươi Vân Châu tổng đốc chẳng phải sẽ bị người ta cười rụng răng sao? Đúng, là ta đã lú lẫn rồi. Lâm Đông Trạch không biết uy danh của Long soái, thật hổ thẹn. Nguyện từ bỏ chức vị Vân Châu tổng đốc này. Từ nay về sau, nguyện đi theo Long soái, không ngại khó khăn, không quản mệt nhọc, chỉ để chuộc tội. Ba điên rồi. Nghịch tử quỳ xuống cho ta. Ba, ngươi còn vô lễ, thì ta không có đứa con trai này. Bà cũng quỳ xuống. Rốt cuộc chuyện này là sao? Đường đường là tổng đốc, tại sao lại hèn mọn như vậy? Ba tôi xưa nay luôn điềm tĩnh, dù gặp quốc chủ cũng không hề khúm núm, vậy mà lại cung kính Long soái đến thế. Chẳng lẽ... Lâm Đông Trạch, ta không ngờ ngươi một tổng đốc Vân Châu lại diễn xuất giỏi đến vậy. Suýt chút nữa thì ngay cả ta cũng tưởng tên ngốc này thật sự là Long soái. Giờ đã tỉnh lại rồi, vậy thì trước mặt trăm họ Vân Châu, hãy tuyên bố hôn ước của tôi và Chi Nguyệt đi. Mà tôi hơi vội. Hôn lễ có thể làm sau, nhưng động phòng phải là tối nay. Ăn hết rồi, ăn hết rồi. Lâm Phàm, ngươi đang làm gì vậy? Đó là hôn thư của tỷ tỷ ta và tiểu vương gia. Hôn thư? Hôn thư gì cơ? Tiểu vương gia, ngài cứ yên tâm, dù không có hôn thư thì hôn sự này vẫn được tính. Không có hôn thư lấy đâu ra hôn sự? Đây chính là tiểu vương gia nói, mất không đối chứng. Viên Đình, đừng quá đáng. Quá đáng. Hôm trước có kẻ nói xấu sau lưng ta, ta liền lấy lưỡi hắn ngay tại chỗ. Hôm qua ta thấy một kẻ rất xấu xí trên đường, ta thấy rất khó chịu, liền thiêu hắn đến mức không còn nhận ra hình dạng. Hôm nay ta muốn lấy mạng một tên ngốc, rất quá đáng sao? Không quá đáng, đương nhiên là không quá đáng. Được tiểu vương gia đích thân lấy mạng, đó là phúc phận của Lâm Phàm. Tên ngốc còn không lan qua đây, cho vương gia lấy mạng. Ai lăn? Chẳng lẽ là ta lăn? Ta hiểu rồi, hắn lăn. Không muốn sống sao? Lâm Phàm, ba, yên tâm, hắn không thể làm Lâm Phàm bị thương được. Nếu ngươi muốn động phòng đến vậy, ta sẽ khiến ngươi cả đời này cũng không làm được đàn ông. Đồ ngu xuẩn, dám làm ta bị thương, băm hắn ra cho ta, cho chó ăn. Khoan đã, tất cả mọi người có mặt ở đây đều thấy là tiểu vương gia tự mình đụng vào, liên quan gì đến Lâm Phàm? Đúng vậy, ngươi đáng đời. Tiểu vương gia, ta khuyên ngươi một câu, mau đi khám bác sĩ đi, biết đâu còn giữ được. Ngươi Lâm Đông Trạch, ngươi nhất quyết muốn bảo vệ tên ngốc này. Ta chỉ làm việc mình nên làm. Được, được, được. Từ hôm nay, Bắc Lương Vương phủ và Lâm gia không đội trời chung, bất tử bất hiu. Đồ ngu, người không xong rồi. Tự mình mặc đồ đen là Long soái sao? Ngươi cũng xứng sao? Lâm gia chúng ta đến nông nỗi này đều là do người hại. Đúng là đồ vong ân bội nghĩa. Lâm gia nuôi người 2 năm trời, còn không bằng một con chó giữ cửa. Đủ rồi, không phải đã bảo các ngươi im miệng sao?
Ta nói có sai sao? Đó là phủ của Bắc Lương Vương, nắm giữ 4 phương, có 10 vạn lính. Lâm gia nhỏ bé, chúng ta đắc tội với kẻ như vậy, chỉ có đường mất mạng. Ba hôn mê quá lâu. Hồ đồ rồi, hắn là kẻ ngốc. Lâm Phàm không phải Long Soái. Ngươi vừa nói gì? Tiểu vương gia ngài yên tâm, tỷ ta nhất định sẽ gả cho ngài. Tên ngốc này, hắn cũng nhất định sẽ mất mạng. Tiểu vương gia ngài ngàn vạn lần đừng vì chuyện này mà làm tổn hại hòa khí hai nhà. Đúng vậy, đều là người một nhà cả. Hay là thế này, đợi qua đêm nay, ta sẽ phái người trói Lâm Phàm tên ngốc này lại. Đến lúc đó, tiểu vương gia muốn xử lý thế nào thì xử lý thế ấy. Thân phận quá thấp, thực lực quá kém, lấy mạng hắn, sợ bẩn tay ta. Việc này cứ giao cho người khác làm đi. Ta hiểu rồi. Ta sẽ... Đừng vội, người tới rồi. Để mọi người đợi lâu rồi. Không thể nào, người của Hoa Quốc lại đến. Thôi xong rồi. Lôi đài chiến ước định là 8 giờ. Các ngươi đến chưa muộn. 2 năm trước đến nay, Long Soái vẫn phong thái như xưa. Tên ngốc này sao không biết nói gì vậy? Đồ ngốc thì vẫn là đồ ngốc. Thế này thì tiêu thật rồi. Vì cả hai bên đều đã vào vị trí, vậy xin mời lên đài tỷ thí. Sao Hoa Quốc không lên đài vậy? Chắc chắn là uy danh của Long Soái đã dọa Hoa Quốc rồi, chúng không dám lên đài. Chiến thần Hoa Quốc chưa từng sợ đánh nhau. Nhưng trước đó, chúng tôi muốn trả lại một vật. Kiếm khắc hình rồng, âm thanh như rồng bay. Đây chính là thanh kiếm bên mình Long Soái, Long Ngâm kiếm. 2 năm trước, Long Soái cầm thanh kiếm này xông vào phòng tuyến nước ta, 7 lần ra vào tổn thất 10 vạn quân, khiến tướng sĩ nước ta kinh hồn bạt vía. Còn treo thanh kiếm này ở bắc cảnh nước ta, quân tâm từ đó hoàn toàn sụp đổ. Từ đó định đoạt thắng lợi ở trận chiến bắc cảnh. Thanh kiếm này là nỗi nhục của nước ta. Trận chiến này cũng trở thành tâm ma của tướng sĩ. Vì vậy, nước ta khẩn cầu Long Soái rút thanh kiếm này ra và tỷ thí với chiến thần nước ta. Tên ngốc này sao không nhận kiếm? Tương truyền Long Ngâm kiếm trời sinh, có kiếm linh sắc bén vô cùng. Trên đời ngoài Long Soái ra, không ai rút được thanh kiếm này. Tên ngốc này dù có nhận kiếm cũng chỉ là tự rước nhục vào thân. Tất cả im miệng cho ta. Long Soái tại sao không nhận kiếm? Hay là sợ rồi? Vô lễ. Long Soái treo Long Ngâm kiếm ở phòng tuyến bắc cảnh Hoa Quốc, ý là để dương ngoai Long Quốc ta, trấn áp Hoa Quốc. Sao chỉ bằng 3 lời 2 tiếng mà có thể khiến Long Soái rút kiếm nghênh địch được? Kẻ bại trận sao dám nói bừa? Tuy không muốn thừa nhận, nhưng sự thật hình như đúng là vậy. Hay là thế này đi, nếu Long Soái có thể rút được thanh kiếm này và nhận lời tỷ thí, nước ta sẽ lùi phòng tuyến bắc cảnh 300 dặm và hứa trong vòng 10 năm sẽ không xâm phạm. Long Soái, Hoa Quốc chán sống, ngài hãy giúp cho chúng đi. Hơn nữa trận chiến này còn có thể giành được 300 dặm cương vực cho Long Quốc nữa, đảm bảo 10 năm không lo lắng. Thật là chuyện tốt trời ban. Long Soái, xin hãy rút kiếm lên đài. Long Soái tại sao vẫn chưa dám lên đài? Rốt cuộc là không dám, hay là không thể? Ngươi nói vậy là có ý gì? Nghe đồn Long Soái đã mất tích 2 năm trước rồi, vì vậy Long Quốc mới liên tục bại trận, phòng tuyến bắc cảnh cứ lùi dần. Bất đắc dĩ mới phải dùng tỷ võ đài để quyết định quyền sở hữu Vân Châu. Nói vậy, Long Soái trước mắt chẳng phải là kẻ giả mạo sao? Ngươi nói bậy bạ gì vậy? Long Soái sao có thể là giả được? Ta cũng chỉ nghe nói vậy thôi. Tin đồn là thật hay giả cũng chẳng sao. Nhưng trận chiến hôm nay liên quan đến quyền kiểm soát Vân Châu, thật sự không thể tránh khỏi.
Kính mời Long Soái mau chóng lên đài. Đừng làm mất thời gian của mọi người. Toang rồi. Chiến thần Oa Quốc lên rồi. Trận này không thể tránh được. Đều tại tên ngốc này không dọa được Oa Quốc. Tên ngốc này sao có thể là đối thủ của chiến thần Oa Quốc? Tiểu Thanh, trận này chắc chắn thua rồi. Nếu Vân Châu rơi vào tay Oa Quốc, chúng ta đều sẽ trở thành tù binh. Tiểu vương gia, xin ngài hãy cứu chúng tôi. Bây giờ chỉ có ngài mới cứu được chúng tôi. Tiểu vương gia, chỉ cần ngài đưa chúng tôi rời khỏi Vân Châu, tôi nhất định sẽ gả Chi Nguyệt cho ngài. Dù chỉ là làm một thị nữ, cũng để con bé hầu hạ ngài chu đáo. Mẹ đang nói bậy bạ gì vậy? Lâm gia chẳng là gì cả. Con mau lại đây. Cầu xin tiểu vương gia rủ lòng thương mà cưới con. Hai người vô liêm sỉ này, Lâm gia ta há lại cam chịu khuất phục. Con gái của Lâm Đông Trạch ta há có thể van xin người khác một cách thấp hèn như vậy. Vân Châu sắp mất rồi, ông thì có là cái thá gì? Ba ơi, ba đừng cố chấp nữa. Ba mà còn chọc giận tiểu vương gia, chúng ta đều sẽ mất mạng. Con là con trai ruột của cha đó. Ta thích nghe câu này. Sụ một tiếng nghe nào. Go go, go go, go go. Đợi đến khi Vân Châu thất thủ thì đi theo tôi nhé. Cảm ơn tiểu vương gia. Mỹ nhân này thật là kiều diễm. Đem làm thị nữ thì tiếc quá. Dạo này trời hơi lạnh, lên giường sưởi ấm cho ta đi. Được tiểu vương gia để mắt tới. Tôi nhất định sẽ để Chi Nguyệt sưởi ấm cho ngài. Chị tôi được sưởi ấm cho tiểu vương gia, đó là phúc ba đời tu luyện mà có. Các người đừng mơ tưởng nữa. Cho dù Vân Châu thất thủ, Lâm gia suy tàn, tôi cũng tuyệt đối không cam chịu khuất phục. Được, cá tính thật. Chinh phục như vậy mới thú vị chứ. Đồ xấu xa, không cho phép các người bắt nạt chị. Thằng ngốc, mày chán sống hả? Rút kiếm thì có gì ghê gớm, có gì to tát đâu. Nhà ta có rất nhiều đao kiếm, sợ gì chứ? Tên ngốc này không lẽ tưởng Long Ngâm kiếm là kiếm đồ chơi sao? Nghe hắn nói thì đúng là vậy rồi. Vừa rồi nghe nói có người liếm chân trái của ngươi. Nếu ngươi rút được Long Ngâm kiếm, ta sẽ quỳ xuống trước mặt mọi người liếm chân phải của ngươi. Được, ta thích nhất là được người khác liếm chân. Ngươi thật sự sẽ liếm chân cho ta sao? Nói nhảm. Tiểu vương gia là ai chứ? Một lời đã nói ra, tứ mã nan truy, sẽ lừa người tên ngốc này sao? Nhưng nếu ngươi không rút được, ta sẽ lăng trì ngươi ngay tại chỗ. Được, nhất ngôn ký xuất. Tiểu Phàm, lão bằng hữu, đợi lâu rồi. Rút ra rồi kìa. Rút ra rồi. Sao có thể như vậy? Ngươi phải liếm giày rồi. Không thể nào, thanh kiếm này nhất định có mờ ám. Hắn sao có thể rút ra được? Tiểu vương gia, liếm đi. Ngươi im miệng, ta đường đường là con trai Bắc Lương Vương, thân phận cao quý biết nhường nào. Sao có thể liếm chân cho ngươi? Ngươi tưởng ta giống ngươi ngu ngốc sao? Ngươi chắc chứ? Tiểu vương gia, đây là... liếm chân vui thật. Lâm Phàm, ngươi chán sống phải không? Lâm Đông Trạch, ngươi dám cản ta? Tiểu vương gia, nơi này là Vân Châu, không phải Bắc Lương Vương phủ. Ta đường đường là Vân Châu tổng đốc, tại sao không dám? Lâm Đông Trạch lão già này vậy mà khôi phục công lực rồi. Thôi đi, rồng mạnh cũng không đè nổi rắn địa phương, không cần thiết lúc này xung đột với hắn. Tính người ác thật. Vừa rồi rút được Long Ngâm kiếm, xin mời lên đài tỉ thí. Đúng rồi, vừa rồi quên nói, trận chiến này là tử chiến. Chỉ có người thắng mới có thể sống sót bước ra khỏi lôi đài. Sao lại thế này? Có phải là nói nếu Lâm Phàm tên ngốc này thua sẽ mất mạng trên lôi đài? Vậy chẳng phải tốt hơn sao? Tên ngốc này 3 lần 7 lượt đắc tội tiểu vương gia, mất trên lôi đài, cơn giận của tiểu vương gia sẽ tiêu tan, sẽ không giận chó đánh mèo lên Lâm gia chúng ta. Nhìn ta làm gì? Tôi không nói sai.
Đắc tội tiểu vương gia, đương nhiên chỉ có con đường mất. Chiến sĩ chân chính chưa bao giờ sợ sinh tử. Long soái, xin mời lên đài. Được. Nếu các ngươi nhất quyết không muốn sống, vậy ta sẽ giúp các ngươi. Hắn có khi nào nghĩ tử chiến trên lôi đài là trò chơi không? Đôi khi thật hâm mộ tên ngốc này. Tiểu Phàm, trận chiến này chúng ta không đánh nữa, về nhà được không? Tỷ tỷ, đừng làm loạn nữa. Hắn không lên đài, Vân Châu làm sao bây giờ? Lâm gia chúng ta làm sao bây giờ? Ta không thể trơ mắt nhìn hắn đi chịu mất mạng. Hơn nữa, cho dù hắn lên đài cũng chẳng thể thay đổi được gì. Tỷ tỷ, đừng buồn. Buồn rồi sẽ không còn xinh đẹp nữa. Lâm Chi Nguyệt, người nhất định phải bảo vệ tên ngốc này. Hắn không lên, người lên đi. Được, ta lên. Cút. Tỷ tỷ, tỷ sao rồi? Nguyệt Nhi, con không sao chứ? Yên tâm, con không sao. Con nhóc con mùi sữa chưa sạch như ngươi, dám khiêu chiến ta. Cái ánh mắt này thật đáng sợ, thật quen thuộc. Hắn là Trấn Quốc Long soái. Không đúng, một tên ngốc cười khờ khạo như vậy sao có thể là Trấn Quốc Long soái? Khiến người ta nghe danh đã sợ mất mật. Vừa rồi nhất định là ta hoa mắt. Ta nói các ngươi đủ rồi đấy. Không có, muốn đánh thì đánh, đừng lề mề nữa. Cứ thế này chẳng bằng đầu hàng cho khoái. Tiểu vương gia, ngài là hoàng thân quốc thích, sao có thể làm tăng chí khí của Oa quốc? Tôi chỉ nói sự thật thôi. Ba, tiểu vương gia nói đúng. Dù sao cũng đánh không lại, thà cứ nhận thua luôn cho rồi. Bớt làm tăng chí khí Oa quốc. Im miệng, nhìn ngươi chỉ thấy trò hề. Ai nói chúng ta nhận thua? Tỷ tỷ, xem ta giúp tỷ xả giận thế nào. Tên ngốc này vừa mất Vân Châu sẽ đổi chủ sang Oa quốc. Đến lúc đó mong Oa quốc giữ đúng lời hứa. Tiểu vương gia yên tâm, Oa quốc sẽ giúp Bắc Lương Vương hoàn thành đại nghiệp. Hoàn thành đại nghiệp chỉ là một phần, còn phần thứ hai thì sao? Tiểu vương gia, ngài thật hư hỏng. Tên ngốc này còn biết tạo dáng nữa. Không tệ, phim hoạt hình xem cũng không uổng. Tiếc là không xem được nữa rồi. Mau ra tay đi. Ngã gục. Chiến thần Oa quốc chỉ có vậy thôi sao? Không thể tin được. Tên ngốc thắng rồi. Cô véo ta làm gì? Vẫn đau. Vậy là không phải mơ. Hay quá, Tiểu Phàm, tốt quá rồi, đệ không sao. Ta đã nói sẽ giúp tỷ dạy dỗ bọn chúng mà. Không tính trận chiến vừa rồi. Không tính. Long ngâm kiếm của Long soái có kiếm linh. Vừa rồi nhất định là kiếm linh điều khiển Long ngâm kiếm mới có thể lấy mạng chiến thần Oa quốc. Liên quan gì đến ngươi? Thì ra là vậy. Thảo nào tên ngốc này lại thắng. Nhưng mà ta chính là Trấn Quốc Long soái mà. Ta dùng kiếm của ta lấy mạng chiến thần Oa quốc. Có vấn đề gì sao? Chiến thần Oa quốc nho nhỏ sao có thể là đối thủ của Long soái? Bị một kiếm lấy mạng cũng là hợp tình hợp lý. Hơn nữa, Long soái không dùng Long ngâm kiếm, chẳng lẽ lại dùng đoàn đao kém cỏi của Oa quốc? Nếu hắn thật sự là Trấn Quốc Long soái thì thôi, nhưng hắn là kẻ giả mạo. Cho dù có chiến thắng chiến thần Oa quốc thì trận chiến trên đài lần này cũng không tính. Viên Đình, ngươi nói bậy bạ gì vậy? Ta có nói bậy không? Lâm Đông Trạch trong lòng ngươi không biết sao? Ngươi, tiểu vương gia, lời này là thật sao? Đương nhiên rồi. Tên ngốc này tên là Lâm Phàm, là người hầu của Lâm gia, là một người có trí tuệ còn không bằng đứa trẻ 3 tuổi. Người như vậy sao có thể là chiến thần? Hôm nay tất cả mọi thứ ở đây đều là giả, đều là diễn kịch. Mục đích là để Oa quốc các ngươi không đánh mà lui, chủ động từ bỏ quyền kiểm soát Vân Châu.
Lâm Thanh, ngươi là thiếu chủ Lâm gia, những lời ta vừa nói có giả không? Không, không. Còn các ngươi thì sao? Thì ra là vậy. May mà tiểu vương gia nói thẳng, nếu không ta thật sự bị bọn họ lừa rồi. Vì Trấn Quốc Long Soái không có mặt trong trận chiến trên đài, vậy ta tuyên bố trận chiến trên đài lần này là Oa Quốc thắng. Vân Châu sẽ thuộc về nước ta. Thật là một lời nói láo. Ta Lâm Đông Trạch có thể dùng danh nghĩa tổng đốc Vân Châu mà thề. Lâm Phàm chính là Trấn Quốc Long Soái chân chính. Tiểu Phàm, chuyện này có thật không vậy? Dĩ nhiên là thật. Ta chính là Trấn Quốc Long Soái, chuyên trừ gian diệt bạo. Cú hồn, tưởng tên ngốc này là Long Soái thật. Nực cười. Ngươi chỉ là một tên tổng đốc Vân Châu. Ta nguyện dùng danh nghĩa Bắc Lương Vương phủ mà thề. Hắn ta chính là kẻ mạo danh. Tiểu vương gia luôn miệng nói Lâm Phàm mạo danh Long Soái. Có bằng chứng gì không? Ta chinh chiến nửa đời, từng đi theo dưới trướng Long Soái. Dung mạo của ngài ấy ra sao, ta rõ hơn ai hết. Quả thực chính là khuôn mặt này. Ngoài ra, Long Ngâm kiếm là bảo kiếm bên mình Long Soái. Chỉ có Long Soái mới có thể khống chế được, chỉ có Long Soái mới có thể lấy ra. Điều này cả thế gian đều biết, không thể chối cãi. Hai điểm này đều có thể chứng minh hắn chính là Trấn Quốc Long Soái. Còn ngươi thì sao? Ta là Trấn Quốc Long Soái, kẻ nào dám mạo phạm? Hoan hô, kẻ xấu đều mất hết rồi, chỉ còn thiếu ngươi thôi. Long Soái tha mạng. Nếu muốn xin tha mạng thì mau công bố kết quả tỷ võ đi. Trận chiến hôm nay nước ta đã thua. Quyền sở hữu Vân Châu thuộc về Long Quốc. Nước ta không có quyền can thiệp. Còn gì nữa không? Còn nữa, nước ta nguyện ý rời phòng tuyến biên giới phía Bắc, lùi lại 300 dặm. Từ nay về sau 10 năm không xâm phạm. Khoan đã. Không biết Long Soái có gì căn dặn, nếu còn dám rút kiếm, Oa Quốc chắc chắn diệt vong. Ngươi chính là tên bán nước. Các ngươi còn dám nói bậy ta sẽ lấy mạng hết. Cút hết cho ta. Sao ngươi lại đưa Long Ngâm kiếm cho cô ta? Tiểu Kiếm Kiếm vừa nói với ta, nó muốn quay về tiếp tục dọa kẻ xấu, không thể chơi với ta nữa. Xem ra Viên Đình nói không sai, là kiếm linh của Long Ngâm kiếm ra tay, giúp Tiểu Phàm thắng trận tỷ võ, còn đánh lui quân sư Oa Quốc. Cũng may ba phản ứng nhanh, dọa Viên Đình nên mới không bị lộ tẩy. Các ngươi đừng đắc ý, chúng ta cứ chờ xem. Tiểu vương gia, dừng bước. Hôm nay tỷ võ đài liên quan đến sự sống còn của Vân Châu. Tiểu vương gia không ra tay giúp đỡ thì thôi, lại còn nhiều lần banh vực Oa Quốc. Không biết tiểu vương gia có dụng ý gì? Tờ A có dụng ý gì chứ? Ta chỉ vì sự công bằng mà thôi. Nếu ta đem chuyện hôm nay bẩm báo quốc chủ, không biết quốc chủ có tin tiểu vương gia không? Chỉ bằng một tên nhỏ bé như ngươi cũng dám quản ta. Nói cho ngươi biết, cha ta đang ở Vân Châu. Ngươi cứ việc đi mách quốc chủ, hậu quả tự gánh lấy. Ngươi đang uy hiếp ta, phải thì sao? Tiểu vương gia, tất cả đều là hiểu lầm. Chúng tôi sao có thể đi kiện cáo chứ? Đối với trận chiến trên lôi đài hôm nay, có thể giành chiến thắng hoàn toàn là công lao của tiểu vương gia. Cho dù là bẩm báo lên quốc chủ, thì đó cũng là bẩm báo về chiến công hiển hách của tiểu vương gia. Lâm Đông Trạch, ngươi cũng không tè một bãi mà soi gương thử xem, chỉ ngươi thôi. Dựa vào cái gì mà quản ta hả? Đồ ngốc, ngươi dám đánh ta? Ngươi không phải muốn dạy dỗ sao? Ta đang giúp ngươi đó. Cha ta là Bắc Lương Vương, là đệ đệ của quốc chủ, còn dám đánh ta? Ta kệ Bắc Lương Vương nhà ngươi. Ta là Trấn Quốc Long Soái, lớn hơn Bắc Lương Vương nhà ngươi. Lên cho ta. Dừng tay. Long Soái thay Bắc Lương Vương dạy dỗ tiểu vương gia.
Các ngươi cũng dám xen vào. Đồ giả mạo. Ta nhớ kỹ ngươi rồi. Ngươi còn muốn nữa sao? Thoải mái rồi. Ba, chuyện này sẽ không xảy ra chuyện gì chứ? Yên tâm. Long soái tự có chừng mực. Việc này e là nhập tâm quá sâu rồi. Các ngươi còn ngây ra đó làm gì? Còn không mau đỡ tiểu vương ra đến bệnh viện. Ngươi còn dám trừng mắt với ta? Không, đi mau đi. Tiểu Phàm, đi chơi với tỷ tỷ có vui không? Vui. Vậy đệ có muốn ở bên tỷ tỷ mãi mãi không? Mình có nên nói cho nàng biết không nhỉ? Ta tuyệt đối không thể phụ nàng. Trước đây vì vướng bận trận tỷ võ trên lôi đài, ta bất đắc dĩ phải tiếp tục giả ngốc che giấu thân phận. Bây giờ cũng là lúc nói rõ sự thật rồi. Nguyệt Nhi, thật ra ta... Nguyệt Nguyệt, muội đến rồi, mọi người đang đợi muội đấy. Thẩm Hân, mọi người, Vân Châu đệ nhất mỹ nhân của ta. Chẳng lẽ muội quên rồi sao? Hôm nay là đại thọ lục tuần của từ sư. Dạo này nhiều việc quá, ta quên mất. Xin lỗi nhé, quên mà vẫn tìm đúng chỗ, ta không tin đâu. Ngươi là tùy tùng của Nguyệt Nguyệt phải không? Ở đây không có việc của ngươi, cút đi. Thẩm Hân, sao tỷ lại nói vậy? Tiểu Phàm không phải tùy tùng. Được rồi, biết rồi. Tiểu Phàm, tỷ tỷ phải đi chúc thọ thầy. Cậu có muốn đi không? Muốn chứ. Được. Trinh Nguyệt, mỹ nhân của chúng ta đến rồi. Hôm nay là đại thọ 60 của từ sư. Các vị ở đây đều là môn sinh đắc ý của từ sư, cũng là nhân tài ưu tú của Vân Châu chúng ta. Sao lại có một tên ngốc ngơ ngẩn lẫn vào đây? Thì ra hắn ta chính là tên có trí tuệ, còn không bằng một đứa trẻ 3 tuổi. Cả ngày cười ngốc đấy. Mặc đồ rách dưới, nhặt từ thùng rác ra phải không? Còn dám ra ngoài gặp người ta nữa. Thẩm Hân, sao muội không có chút nhãn lực nào vậy? Loại người này cũng có tư cách ngồi cùng bàn với chúng ta sao? Thần ca, ta đã chặn tên ngốc này ở ngoài rồi, nhưng hắn cứ bám lấy Nguyệt Nguyệt như miếng cao dán vậy, gỡ thế nào cũng không gỡ ra được. Thẩm Hân, tỷ đừng nói bậy, sự việc không phải như vậy. Trinh Nguyệt, ta biết muội từ nhỏ đã thiện lương, không nỡ thấy người khác chịu khổ, nhưng loại người không có trí tuệ, không có địa vị này không đáng để muội thương hại đâu. Người đâu? Mau đuổi tên này ra ngoài cho ta. Ai dám? Tiểu Phàm, chúng ta đi. Nguyệt Nguyệt, mọi người khó khăn lắm mới tụ họp một lần, đừng làm mất vui như vậy. Buổi tụ họp này ta không hứng thú. Trinh Nguyệt, ta biết muội không thích những buổi họp mặt thế này, nhưng hôm nay là đại thọ 60 của từ sư, muội cũng nên nói vài lời chúc thọ chứ. Nào, vừa rồi là ta nói đùa hơi quá, ta tự phạt một chén. Vui thật. Thằng nhóc kia làm gì đấy? Ta giỡn với ngươi thôi. Sao, ngươi lại không chịu nổi? Bỏ chút sức để người đẹp cười, sao ta lại không kham nổi chứ? Nào Nguyệt Nguyệt, đi thôi. Mọi người lâu ngày không gặp, chắc hẳn đã xa lạ rồi. Để tôi giới thiệu mọi người với nhau nhé. Tôi thì vừa mới mở một công ty, mới lên sàn, giá trị cũng không nhiều, chỉ khoảng 1 tỷ thôi. Dương Lăng, hiện là đệ tử của Y Thánh Long Quốc, y thuật siêu phàm. Hiện giờ rất nhiều công ty dược phẩm tranh nhau mời anh ấy làm cố vấn. Lợi hại. Tô Bắc Thần là lớp trưởng của lớp chúng ta. Hôm qua vừa tiếp nhận Tô gia từ tay Tô lão gia tử, là gia chủ thế gia trẻ nhất gần 100 năm qua. Lớp trưởng giỏi thật. Trinh Nguyệt, đáng lẽ hôm qua tôi định đến Lâm gia giúp đỡ, nhưng lúc đó lão gia tử nhất quyết giao Tô gia cho tôi, nên không đi được. Tôi xin lỗi cô. Trinh Nguyệt, em còn đẹp hơn trước nữa.
Mày bị điên. Tô Bắc Thần, Tiểu Phàm chỉ hơi trẻ con thôi, cần gì phải nặng lời như vậy? Đúng vậy, tôi vốn là trẻ con mà. Tôi mới 8 tuổi. Thằng nhãi, tao lấy mạng mày. Thằng nhãi, mày dám động thủ với tao, tao sẽ phế. Náo nhiệt quá nhỉ. Chào các em học sinh. Em chào thầy. Chào các em. Nhìn thấy các em, tôi lại nhớ đến ngày xưa. Thoát cái đã bao nhiêu năm trôi qua. Các em cuối cùng cũng không phụ lòng tôi lo lắng, vẫn còn nhớ đến sinh nhật tôi. Tôi cảm ơn các em. Chúc thầy phúc như Đông Hải, thọ tỷ Nam Sơn. Cảm ơn mọi người. Mời ngồi. Chỉ có lời chúc thọ thôi thì chưa đủ, còn phải có quà mừng thọ nữa chứ. Tuy Từ Sư đã nghỉ hưu, nhưng vẫn luôn hướng về trường. Tôi, nhân danh Từ Sư, tặng trường 10 chiếc xe buýt, coi như mượn hoa dâng Phật vậy. Từ Sư, đây là viên ích thọ đan do chính tay trò luyện chế. Thầy dùng nó, chắc chắn sẽ sống thọ hơn 100 tuổi. Được. Nguyệt Nguyệt, không biết cô đã chuẩn bị quà gì cho Từ Sư vậy? Từ Sư, hôm nay em đến vội quá, nhất thời quên chuẩn bị quà mừng. Đây là 1 triệu coi như quà mừng vậy. Thầy trò sao lại tặng tiền cho nhau được? Nguyệt Nguyệt, cô nhất định phải bị phạt. Hồi đi học, cô và Thần ca, một hoa khôi, một nam thần, đúng là cặp đôi kim đồng ngọc nữ của trường chúng ta. Vậy hôm nay phạt cô và Thần ca uống rượu ra bôi, thế nào? Thẩm Hân, đừng có xúi giục nữa. Tôi chỉ thấy mọi người lâu ngày không gặp, khuấy động không khí chút thôi. Đúng rồi, rượu ra bôi, rượu ra bôi, rượu ra bôi, rượu ra bôi. Trinh Nguyệt, không khí đã đến mức này rồi, xem ra chúng ta đành phải làm theo thôi. Đợi đã, ai nói chúng ta không chuẩn bị quà nào? Đây chính là món quà mà chúng tôi đã chuẩn bị. Chỉ cần đeo nó vào là có thể bách độc bất xâm, thần thanh khí sảng. Sau khi thi triển Huyền Thiên Âm Dương Công, ngọc tâm của tỏa hồn cổ ngọc đã vỡ vụn, nhưng dùng để bảo vệ một ông lão hẳn là quá đủ rồi. Một miếng ngọc vỡ mà lại bách bệnh bất xâm, thần thanh khí sảng, nhìn là biết nhặt được từ đống rác rồi. Chắc chắn là nhặt từ đống rác rồi. Hợp với bộ đồ của hắn ta ghê, thật là xứng đôi. Mấy người đừng cười, đối với một kẻ ngốc thì miếng ngọc vỡ này chính là bảo bối đấy, có đúng không? Tiểu Phàm, đồ nhặt được từ đống rác không thể đem tặng người khác được. Tục ngữ có câu thiên lý tống nga mau, lễ nhẹ nghĩa tình nặng. Giá trị của món quà chỉ là thứ yếu, tấm lòng mới là quan trọng nhất. Lão Gia Gia, ông mau xem thử đi. Đây là hồn băng sao? Lão Gia Gia, thật tinh mắt. Khối ngọc này được làm từ thiên niên hồn băng. Thiên niên hồn băng? Thật sự có thiên niên hồn băng sao? Theo tôi được biết, 1 gram thiên niên hồn băng trị giá hàng triệu. Hơn nữa, hữu giá vô thị. Một miếng ngọc bội hoàn chỉnh như thế này, ít nhất cũng phải hàng chục triệu. Một thằng nhóc nghèo kiết xác như ngươi, làm sao có thể lấy ra được trí bảo như vậy? Bảo bối hàng chục triệu, sao lại mặc đồ chợ thế này? Hắn ta chỉ là một tên ngốc thôi, tin là thua đấy. Tiểu Phàm, ngọc này ngươi lấy ở đâu ra vậy? Một lão đạo sĩ cho tôi. Ông ấy nói với tôi rằng khối ngọc này có thể cứu mạng trong thời khắc quan trọng. Chém gió thì cứ chém tiếp đi. Rốt cuộc có phải thật không? Để lão Gia Gia đeo vào là biết ngay. Lão sư, lão sư, người sao vậy lão sư? Từ sư không sao chứ? Sao vậy? Lão sư không sao chứ? Được lắm, tên ngốc thối tha này dám lấy ngọc đầu độc Từ sư. Người đây là mưu hại tính mạng người khác. Tô Bắc Thần đừng có nói bậy. Trinh Nguyệt, cô thấy rõ,
Hắn ta chính là hung thủ. Từ sư đã bị hắn ta hại thành ra thế nào rồi? Thoải mái quá. Vừa rồi tôi đã bài trừ hết âm u chi khí tích tụ trong cơ thể bao nhiêu năm nay. Bây giờ cảm thấy thần thanh khí sảng. Ngay cả gậy tôi cũng không cần chống nữa. Tiểu Phàm, món quà ngươi tặng rất tốt, ta rất thích. Từ sư, đây có phải chỉ là trùng hợp không? Ngọc này linh nghiệm như vậy, đây chắc chắn là được điêu khắc từ thiên niên hồn băng. Bắc Thần làm người phải có khí lượng, nếu không thì làm sao thành việc được. Nghe thấy chưa, đồ keo kiệt. Mọi người ngồi đi. Từ sư, con biết ngài thích đồ sứ, nên hôm nay đặc biệt chuẩn bị cho ngài một món quà lớn. Đây là thanh hoa sứ thời Tống, có thể gặp nhưng không thể cầu, trị giá 30 triệu. Tô gia quả không hổ danh là đệ nhất thế gia Vân Châu, cứ tiện tay vung ra là 30 triệu. Không chỉ bình sứ xanh trắng này, ngay cả chuỗi hạt trên tay Từ sư đều là Tô Bắc Thần tặng, giá trị không hề nhỏ. Tốt, cái bình này đẹp quá, có giống bình hoa trong phòng ta không? Tiểu Phàm, đừng nói bậy. Tôi không nói bậy. Ngài xem cái bình kia trơn nhẵn, nhìn là biết mới làm. Đồ ngốc vẫn là đồ ngốc, đúng là chưa thấy việc đời. Đây là đồ sứ thời Tống chính hiệu, đồ sứ thời Tống mới làm. Ngươi, Tiểu Phàm, đừng nói bậy. Tôi không nói bậy. Cái bình này thật sự là mới làm. Tô gia, ta xuất thân từ đồ cổ văn vật. Bàn về thưởng thức, Tô gia nói nhất, không ai dám nói hai. Tôi nói đây là đồ thời Tống thì nó chính là đồ thời Tống. Ta ngày thường chỉ có sở thích này, nhãn lực vẫn có. Từ sư, Tiểu Phàm không có ý gì khác, chỉ thuận miệng nói vài câu bậy bạ, ngài đừng để trong lòng. Tôi không nói bậy. Cái bình này hễ gặp lạnh sẽ chuyển đen. Đồ ngốc thối, chỉ giỏi nói nhăng nói cuội, còn không cút ra ngoài. Tô Bắc Thần, Tiểu Phàm căn bản không có ác ý, ngươi hà tất phải kích động như vậy? Ta không phải kích động, là tên ngốc thối này ăn nói hàm hồ, nói nhăng nói cuội. Nó tiếp tục ở lại đây chỉ làm rối loạn cả yến hội. Hôm nay là tiệc mừng thọ của Từ sư, sẽ ảnh hưởng đến tâm trạng của Từ sư. Tiểu Phàm, tỷ cho em tiền, em ra ngoài mua kẹo được không? Còn không mau đuổi nó ra ngoài. Đen rồi, đen rồi. Không phải chứ, con không biết. Ngài nghe con không, ngài nghe con giải thích. Con chỉ là nhất thời hồ đồ, con thật sự cái gì cũng không biết. Vậy ngài ngày mai đến nhà con, ngài nhìn chúng cái gì cứ việc lấy. Thôi, ai cũng có lúc nhìn lầm. Ra, chuỗi hạt của ngài đẹp quá, mua chung với cái bình kia sao? Đủ rồi. Ta bảo các ngươi ngồi im đấy sao? Mau đuổi nó ra ngoài cho ta. Khoan đã, Tô Bắc Thần, tại sao ngươi cứ nhắm vào Tiểu Phàm? Ta chỉ đang duy trì trật tự của yến tiệc. Ngươi sẽ không vì một tên ngốc thuận miệng nói bậy mà nghĩ ta những năm nay vẫn luôn dùng hàng giả lừa gạt Từ sư chứ? Ta tin hắn. Vừa rồi chẳng phải đã thử ra thật giả rồi sao? Vừa rồi chỉ là trùng hợp. Trùng hợp thôi. Ta đường đường là gia chủ Tô gia, sao có thể bị một tên ngốc bôi nhọ? Có bôi nhọ hay không, thử một lần chẳng phải sẽ biết. Từ sư ngài thấy sao? Từ sư, tình thầy trò bao nhiêu năm nay của chúng ta, con lừa ai cũng sẽ không lừa ngài. Ngài tin lời nói nhảm của tên ngốc đó mà không tin con sao? Vàng thật không sợ lửa. Chẳng lẽ người chột dạ? Con sao có thể chột dạ? Thần ca huynh đường đường là gia chủ Tô gia, thân ngay thẳng không sợ bóng nghiêng, chi bằng cứ trước mặt mọi người mà giám định. Khỏi để tên ngốc này nói lung tung. Ngươi không nói thì không ai bảo ngươi câm. Đen rồi, lại đen rồi. Mọi người xem. Từ sư ngài nghe con giải thích. Đen rồi, con nhất thời hồ đồ, con thật sự cái gì cũng không biết. Nếu là nhất thời hồ đồ, tại sao tất cả đồ cổ tặng cho Từ sư đều là giả? Giả?
Toàn là giả, đồ trong nhà tôi. Tô Bắc Thần, ta xem ngươi như con ruột. Ngươi vậy mà lấy đồ giả lừa gạt. Từ sư, từ sư, từ sư, mau. Trời ơi, từ sư. Thế nào rồi? Tâm khí bất kết, khí huyết công tâm, e rằng khó mà cứu chữa. Hay lắm, tên ngốc thối, ngươi làm từ sư tức xỉu rồi. Tô Bắc Thần, rõ ràng là ngươi tặng đồ cổ giả trước, làm từ sư tức giận. Liên quan gì đến Tiểu Phàm? Ta tặng đồ cổ giả cho từ sư mấy năm nay, ông ấy vẫn rất vui vẻ. Nếu không phải tên ngốc vạch trần, từ sư sao có thể tức đến mức khí huyết công tâm rồi ngã xuống bây giờ? Tỷ, đừng sợ, chỉ cần để tôi châm cứu cho lão gia gia này, ông ấy sẽ tỉnh lại. Tên ngốc thối, ngươi không chỉ mù mà còn điếc nữa. Ngươi không nghe Dương Lăng nói vô dụng sao? Anh ta chính là đệ tử đắc ý của Y Thánh Long Quốc đó. Ngươi dám nghi ngờ y thuật của anh ta? Nghe thấy không, đồ ngốc. Tiểu Phàm ngoan, đừng nói nữa. Tỷ tin ta, nhất định phải tin ta. Nếu không để ta đi thì muộn mất. Được, ta tin ngươi. Tô Bắc Thần, để cậu ấy thử xem. Có chuyện gì ta chịu trách nhiệm. Trinh Nguyệt, cô ở với tên ngốc này lâu quá, có phải cũng bị lây rồi không? Nếu cậu ta có thể cứu tỉnh từ sư, ta sẽ uống hết nước trong bồn cầu. Thôi rồi, vốn dĩ còn sống được vài ngày, bị tên ngốc này châm kim. Từ sư e là không qua khỏi đêm nay. Từ sư, ông vừa nghe thấy rồi đấy, là tên ngốc kia châm kim loạn xạ hại ông. Chuyện này không liên quan gì đến ta, tối nay ông đừng có đến tìm ta đấy. Tô Bắc Thần, sao có thể nói những lời như vậy? Ta thừa nhận, đồ cổ văn vật ta tặng từ sư toàn là đồ giả, nhưng sự ra đi của từ sư là do tên ngốc này châm kim loạn xạ mà mất, không liên quan gì đến ta. Từ sư, mạch không còn nữa rồi. Từ sư mất rồi. Đây chẳng phải là Thọ Yến biến thành Tăng Yến sao? Tên ngốc này gây ra đại họa rồi. Mọi người đều thấy rồi đấy, sự ra đi của từ sư là do tên ngốc này châm kim loạn xạ, không liên quan gì đến ta cả. Mọi người là bạn học với nhau, nhất định phải làm chứng cho ta. Tỷ, cứ yên tâm, lão gia già sẽ tỉnh lại ngay thôi. Tiểu Phàm, ngươi đừng nói nữa, nhân lúc mọi người chưa chú ý. Nghe theo tỷ, ngươi mau đi càng xa càng tốt, rời khỏi Vân Châu. Tiền trong thẻ đủ cho ngươi sống cả đời. Nếu bị bắt, ngươi cứ nói là ta ép ngươi, ta sẽ gánh chịu mọi trách nhiệm. Cô điên rồi sao? Cậu ta chỉ là một tên ngốc. Tiểu Phàm tuy ngốc, nhưng cậu ấy có tấm lòng chân thành, không như kẻ nào đó lừa dối vi sư, thoái thác trách nhiệm. Tỷ, Tiểu Phàm không đi. Tỷ ở đâu, ta ở đó. Hơn nữa, ta thật sự đã chữa khỏi cho lão gia gia rồi. Người ta đã mất rồi, còn cứu sống thế nào được nữa? Không phải nói cậu ta là đồ ngốc sao? Phải không? Dương Lăng, đây là mạch ổn định, hơi thở đều đặn, từ sư đã khỏe lại rồi. Chẳng lẽ đây chính là cửu tử thần châm trong truyền thuyết? Trời ơi, đến người mất cũng cứu sống được. Cậu ta rốt cuộc là ngốc hay là thần tiên? Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Từ sư vừa rồi rõ ràng đã mất rồi, mạch cũng không còn nữa, sao bây giờ lại đột nhiên sống lại? Dương Lăng, người bắt mạch lại lần nữa xem, có phải chẩn đoán sai không? Từ sư, có phải ông đánh nhầm người không? Ta không đánh nhầm, ta đánh chính là cái đồ lòng lang dạ sói, đồ súc sinh. Bao nhiêu năm nay ta luôn nói tốt cho ngươi, thế mà ngươi lại lấy một đống đồ giả lừa ta. Nhìn ta sắp mất rồi, ngươi không nghĩ đến việc cứu giúp, mà lại nghĩ đến việc trốn tránh trách nhiệm. Thật là đồ cặn bã. Còn các ngươi, ngày thường một mực tôn sư trọng đạo, một khi xảy ra chuyện thì lại nói lời cay nghiệt,
Trước đây ta dạy các ngươi uổng phí rồi. Từ sư, con biết lỗi rồi. Chúng con biết lỗi rồi thầy. Tiểu Phàm, cảm ơn con. Nếu tối nay không có con, bộ xương già này của ta thật sự sẽ gãy ở tối nay rồi. Tiểu Phàm, con đến ngồi đây. Hôm nay con là nhân vật chính, ta là bạn. Tiểu Phàm không dám. Ta nói kêu con ngồi thì con cứ ngồi. Ta xem ai dám nói. Sao vẫn chưa đi? Từ sư, lời này của ngươi là ý gì? Tiệc mừng thọ của ta hôm nay không chứa nổi ngươi, gia chủ Tô gia. Đi đi, Từ sư. Ngươi có ý gì? Đáng đời. Tên dê sồm, đồ ngốc. Ở đây không có phần ngươi nói. Ta nhớ ngươi vừa nói không phải là muốn uống hết nước trong nhà vệ sinh rồi mới đi sao? Đừng quên đấy nhé. Phản ứng gì vậy? Sao vậy? Nhanh lên. Nhanh lên. Mau đến đây thiếu gia. Thiếu gia, cản ta lại. Cản lại. Thiếu gia. Đi thật rồi. Nhà vệ sinh. Hắn sẽ không thật sự muốn uống chứ? Thật kinh tởm. Sẽ không thật sự uống rồi chứ? Mọi người đừng quan tâm đến hắn nữa. Chúng ta cùng kính Từ sư một ly. Nào, đừng chỉ nghĩ đến việc kính ta. Ly rượu này trước tiên kính Tiểu Phàm. Nào. Kính Từ sư. Kính Tiểu Phàm. Thật kinh tởm. Lâm Phàm, ta tuyệt đối không tha cho ngươi. Tao chưa ăn. Lập tức quay về tập hợp người, càng nhiều người càng tốt. Tao lát nữa nhất định phải lấy mạng tên ngốc đó. Lát nữa chúng ta đi đâu dạo chơi nhé. Tôi quên túi sách rồi. Hình như là ở trong phòng. Tỷ, hôm nay mệt quá rồi. Tiểu Phàm đi lấy giúp chị. Tỷ ngồi nghỉ ngơi cho tốt. Được rồi. Đang đợi tôi đấy sao? Sao ngươi vẫn chưa đi? Tôi đi rồi. Thì tối nay ngươi làm sao ngủ được? Lời này của ngươi là ý gì? Ngươi làm gì vậy? Thẹn thùng như vậy. Nhìn là biết còn trong trắng. Ta nói thẳng luôn nhé. Ta bây giờ là gia chủ Tô gia, đứng đầu trăm họ Vân Châu. Chỉ cần tối nay ngươi lên giường của ta, phục vụ ta thoải mái, ta đảm bảo Lâm Đông Trạch vị tổng đốc Vân Châu này sau này sẽ ngồi vững vàng. Ngươi thật hèn hạ. Đúng vậy, ta hèn hạ. Hèn hạ mới có thể ôm mỹ nhân về. Ngươi buông ta ra. Tô Bắc Thần, ngươi đừng quá đáng. Con khốn, cho mặt mũi mà không cần. Cuối cùng nói lại lần nữa. Hắn đâu rồi? Lên. Người đâu? Ở đâu hả? Ta nói. Tô Bắc Thần, người đã làm gì? Yên tâm, ta không chạm vào nàng. Bởi vì ta muốn đợi tên ngốc đó đến, để hắn tận mắt chứng kiến ta làm thế nào mà chà đạp nữ nhân mà hắn yêu thương nhất. Ngươi vô sỉ, ngươi hạ lưu. Ngươi cứ mắng đi. Ngươi mỗi lần mắng ta một câu, ta liền phế tên ngốc đó một ngón tay.
Tính cả lần trước. Ta muốn phế hắn 2 ngón tay. Ngươi dám? 3 ngón. Tô thiếu gia, có chuyện gì ngươi cứ nhắm vào ta? Tiểu Phàm hắn cái gì cũng không hiểu. Ngươi tha cho hắn được không? Cầu xin ngươi, hãy tha cho hắn đi. Trinh Nguyệt, ta thật sự không hiểu nổi. Ngươi một Vân Châu đệ nhất mỹ nữ, còn là con gái của Vân Châu tổng đốc. Như ngươi, thiên chi kiều nữ như vậy, sao lại có thể thích một tên ngốc suốt ngày cười khờ chứ? Được, ngươi không nói cũng không sao. Ngươi không phải muốn cứu hắn sao? Phục vụ ta thoải mái. Ta có lẽ sẽ cân nhắc để tên ngốc đó sống sót. Ngươi, ta chỉ cho ngươi 3 giây. 1 2 Dừng tay. Tiểu Phàm, Nguyệt Nhi, sao anh lại vào đây? Người của ta đâu? Dám động vào nữ nhân của ta, ngươi chán sống. Cậu muốn làm gì? Ngươi muốn làm gì ta? Ta sẽ làm ngươi như vậy. Ta là Tô gia chủ. Ta đại diện cho trăm tộc Vân Châu. Trăm tộc Vân Châu trong mắt ta chỉ là cái rắm. Các người giỏi lắm, dám xem thường Tô gia ta, khinh thường uy quyền của ta. Vậy ta sẽ phế các ngươi, Tô gia. Tiểu Phàm đừng đánh nữa. Đánh nữa sẽ mất mạng người đó. Tỷ tỷ, ta là kẻ ngốc. Kẻ ngốc lấy mạng người, không cần đền mạng. Đừng đánh nữa. Đừng đánh nữa. Ta biết lỗi rồi. Ta biết lỗi rồi. Phải. Xem như chúng ta nhiều năm là bạn học. Ngươi hãy tha cho ta một con đường sống. Tiểu Phàm, bỏ đi. Hắn cũng đã nhận được sự trừng phạt. Được thôi. Nếu tỷ tỷ đã cầu xin, vậy ta sẽ miễn cưỡng phế ngươi nhẹ chút. Tiểu Phàm, ta cảm thấy ngươi khác với trước đây. Lúc mới đến Lâm gia, ai cũng ức hiếp ngươi. Việc nặng việc bẩn đều giao cho ngươi làm. Nhưng ngươi không hề oán trách. Dù vất vả mệt nhọc ngươi cũng sẽ tìm ta. Còn đợi ta nữa. Lúc đó ta đã quyết định ta sẽ bảo vệ ngươi suốt đời. Nhưng hôm nay mọi thứ dường như đã thay đổi. Ngươi dường như không cần ta nữa. Thậm chí ngươi còn có thể bảo vệ ta. Điều này khiến ta cảm thấy rất xa lạ, rất khó chịu. Nhưng mà lúc nãy khi ngươi xông vào cứu ta, ta đột nhiên hiểu ra, dù là ngươi bảo vệ ta hay ta bảo vệ ngươi, điều đó không quan trọng. Điều quan trọng là chúng ta có thể luôn ở bên nhau, mãi mãi bên nhau. Nhân cơ hội này hãy thổ lộ với Nguyệt Nhi đi. Nguyệt Nhi, thật ra ta không ngốc. Thân phận thực sự của ta thực ra còn vượt trội hơn. Thôi, vẫn là đợi đến tiệc mừng công tối nay rồi hãy nói rõ thân phận với Nguyệt Nhi vậy. Mẹ, sau đêm nay Lâm gia chúng ta sẽ bay cao, không còn bị bó buộc trong Vân Châu nhỏ bé này nữa. Mẹ, Lâm Thanh, quả nhiên là con gái của ta nhan sắc khuynh thành. Ngươi đến đây làm gì? Đây không phải ổ chó, không có đồ thừa cho ngươi ăn đâu. Mau về đi.
Mẹ đang nói gì vậy? Mẹ nói sai sao? Tiệc mừng công hôm nay trăm họ Vân Châu đều tụ họp. Nó chỉ là một tên hạ nhân, đầu óc lại không được nhanh nhẹn, nếu dọa người ta sợ thì làm mất mặt Lâm gia chúng ta. Đồ ngốc, ở đây không có chỗ cho ngươi. Chỗ đó mới là chỗ của ngươi. Trận chiến trên lôi đài hôm qua là ta đã chiến thắng chiến thần của Oa Quốc, vừa bảo toàn được nhà họ Lâm của các ngươi, cũng bảo toàn được cả Vân Châu, cho nên mới có buổi tiệc khánh công này. Hôm nay ta là chủ, các ngươi là khách. Sao còn muốn làm khách lấn át chủ? Cái đồ vong ân bội nghĩa này, ta nuôi người 2 năm, ngươi dám lớn tiếng quát tháo ta như vậy? Lâm Phàm không nói sai, buổi tiệc khánh công này vốn là chuẩn bị cho hắn. Còn nữa là nhà họ Lâm nuôi Lâm Phàm 2 năm, chẳng liên quan gì đến các người. Trinh Nguyệt, ngươi dám nói chuyện với mẹ như vậy? Con chỉ nói những gì con nên nói. Ngươi còn nắm tay hắn. Đúng vậy, con thích Tiểu Phàm. Từ nay về sau, con sẽ luôn nắm tay hắn, không để bất cứ kẻ nào bắt nạt hắn. Ta không nghe lầm chứ? Đại tiểu thư nhà họ Lâm, đệ nhất mỹ nhân Vân Châu, lại thích một tên ngốc. Mau véo ta tỉnh lại, ta nhất định đang nằm mơ. Ngươi muốn chọc ta tức điên sao? Ta nói cho bà biết, nếu không phải nể mặt bà là mẹ của Nguyệt Nhi, thì với hành động này của bà, ta sẽ khiến bà hối hận cả đời. Không sao chứ? Tên ngốc thối, ngươi đã cho tỷ tỷ ta uống bổ mê thuốc lú gì? Cho uống bổ mê thuốc lú thì sao? Vẫn tốt hơn là hạ độc cha ruột chứ. Tiểu Phàm, huynh nói gì? Ngươi, cái tên ngốc này nói bậy bạ gì đó. Ta mặc kệ, dù sao thì buổi tiệc khánh công hôm nay không có chỗ cho ngươi. Mau cút ra canh cổng. Xin lỗi, ngươi không có tư cách. Cộng thêm chúng ta thì sao? Yến tiệc khánh công trăm họ tề tựu, ngươi cái tên tiện dân không có thân phận gì, lại dám nói con trai của tổng đốc Vân Châu Đường Đường không đủ tư cách. Ngươi thật sự là không biết trời cao đất dày. Người bình thường chắc chắn không thể nói ra những lời này, nhưng với trí thông minh của một tên ngốc thì lại hợp tình hợp lý. Tiểu vương gia, buổi tiệc khánh công này tổng đốc phủ hình như chưa gửi lời mời đến ngài. Ngài không mời mà đến, tay là không ổn. Tiểu vương gia là cháu trai của quốc chủ đương triều, với thân phận địa vị của ngài có thể đến buổi tiệc khánh công này, đó là vinh hạnh của tổng đốc phủ chúng ta, càng là vinh hạnh của cả Vân Châu này. Chi Nguyệt, ta biết sở dĩ ngươi banh vực tên ngốc này là để kích thích ta. Tốt lắm, ngươi đã thành công thu hút sự chú ý của ta. Ngươi có bệnh sao? Tô thiếu gia, lời ngài vừa nói là thật sao? Nếu ngài đã thích Chi Nguyệt nhà ta, vậy thì chọn ngày lành tháng tốt, để Tô gia và Lâm gia kết thành thông gia 100 năm. Đủ rồi, trừ Tiểu Phàm ra, tôi sẽ không gả cho ai khác. Im miệng, người nên im miệng là bà. Bán con cầu vinh, có người mẹ nào như bà không? Nói hay lắm, nhưng người ta bán con ít ra còn cầu được vinh, còn người hèn mọn đến cùng cực, chẳng có gì cả, thậm chí còn không bằng con chuột cống trong cống rãnh. Tiểu vương gia nói đúng, kẻ chẳng có gì cả, không có tư cách tham gia yến tiệc khánh công, cút ra ngoài. Những người có mặt đều là danh nhân, nếu lẫn vào một hạt bụi, chẳng phải sẽ khiến mọi người hổ thẹn sao? Tên ngốc, cút ra ngoài, nghe thấy chưa? Ngươi còn không cút ra ngoài? Tô Bắc Thần, ngươi đừng có quá đáng. Nếu không phải Tiểu Phàm thắng chiến thần Oa Quốc, thì sao dung túng các ngươi ở đây chè chén nói cười vui vẻ? Hắn chiến thắng chiến thần Oa Quốc. Chiến thắng chiến thần Oa Quốc là nhờ Long Ngâm kiếm, liên quan gì đến hắn? Tình hình hôm qua mọi người đều biết, một đứa trẻ 3 tuổi lên đài cũng có thể thắng dễ dàng mà. Hóa ra là mượn oai hùng. Vậy càng nên cút ra ngoài. Kẻ vô dụng, cút ra ngoài. Cút ra ngoài. Có thể khiến trăm tộc Vân Châu cùng khinh miệt một người, người cũng là người đầu tiên. Ta thừa nhận, hôm qua đánh bại chiến thần Oa Quốc đích thực là Long Ngâm kiếm, nhưng Long Ngâm kiếm là kiếm bên mình của ta. Nó đánh bại chiến thần Oa Quốc và ta tự mình ra tay chiến thắng, có gì khác biệt? Đồ ngốc, người thật sự cho mình là Trấn Quốc Long Soái sao? Cái này ta biết, gọi là nhập vai quá sâu không thể thoát ra. Viên Đình và Tô Bắc Thần, to gan, ngươi dám trực tiếp gọi tên tiểu vương gia? Vô lễ, tên của gia chủ Tô gia. Ngươi đừng hòng nói bậy. Không sao, để hắn nói.
Xem miệng chó của hắn có thể nhả ra ngà voi gì. Hai người các ngươi bắt nạt ta, sỉ nhục ta, chèn ép ta, bảo ta cút khỏi yến hội. Thật là oai phong biết mấy. Nhưng các ngươi có biết không, trong mắt ta, các ngươi chỉ là bọn hề nhảy nhót. Ý ngươi là ta Bắc Lương chi tử cháu ruột của quốc chủ. Trước mặt tên ngốc, chỉ số thông minh đáng lo ngại như ngươi chẳng là gì cả. Thậm chí không có tư cách nói chuyện trước mặt ngươi sao? Ngay cả ta, người đứng đầu trăm tộc Vân Châu, gia chủ Tô gia, cũng không có tư cách sao? Ngươi nói đúng. Hai người các ngươi cộng lại cũng không đủ. Tên ngốc này hôm nay hoàn toàn phát điên, thành kẻ điên rồi. Nói nhăng nói cuội vô căn cứ hết sức. Ngươi thật sự là ngạo mạn hết sức. Ngươi dựa vào cái gì? Đúng, ngươi dựa vào cái gì? Dựa vào cái gì? 4 chữ này. Trấn Quốc Long Xoáy. Tình hình sao rồi? Thưa vương gia, liên quân đã trộn nhuyễn cốt tán vào rượu. Một nhóm khách mời sắp uống vào. Phụ tử nhà họ Vương cuối cùng cũng có chút tác dụng. Tập hợp Bắc Lương, hoàn toàn bao vây tổng đốc phủ Vân Châu. Miệng chó không nhả ra được ngà voi. Ngươi là cái thá gì? Ngươi không có tư cách nói thẳng 4 chữ này. Nhìn khắp hội trường, e rằng không có bất kỳ ai có tư cách hơn Tiểu Phàm để nói công khai 4 chữ này. Cho dù đánh bại chiến thần Hoa Quốc là Long Ngâm kiếm của Long Xoáy, nhưng tối qua đứng trên lôi đài là Tiểu Phàm. Là hắn gánh vác an nguy của cả Vân Châu, cũng là hắn chịu đựng uy phong ngút trời của chiến thần Hoa Quốc. Vào khoảnh khắc đó, hắn chính là Trấn Quốc Long Xoáy, xua đuổi Hoa Quốc phục hưng Long Quốc. Tỷ tỷ, tên ngốc này điên rồi, tỷ cũng điên rồi sao? Ta không điên, là các ngươi vong ân bội nghĩa. Chi Nguyệt, còn làm như vậy chỉ hại Lâm gia. Nếu không có Tiểu Phàm, Lâm gia đã sớm không còn tồn tại. Hóa ra tình yêu thực sự có thể làm người ta mù quáng. Tôi đây coi như được mở mang tầm mắt. Chi Nguyệt, cho dù ngươi có nói hoa mỹ đến đâu, miệng nở hoa sen, nhưng có một điều không thể phủ nhận, chính là thân phận tên ngốc này thấp hèn, không thể bước vào đại sảnh. Thân phận này, địa vị này, cho dù có bước vào yến tiệc này, cũng sẽ trở thành trò cười cho mọi người. Kẻ trở thành trò cười là ngươi, là các ngươi. Tốt lắm, vậy ngươi hãy lấy ra bản lĩnh của mình, để chúng ta trở thành trò cười xem nào. Được, vậy thì ta sẽ thỏa mãn các ngươi. Kiếm trấn Hà Sơn, bản lĩnh này đủ chưa? Cái này không thể nào. Ngươi làm thế nào vậy? Nhân kiếm hợp nhất, dù cách xa ngàn dặm cũng có thể gọi về trong một ý niệm. Long Ngâm kiếm có kiếm linh, chỉ có Long Xoáy mới có thể làm được nhân kiếm hợp nhất. Ngươi nhất định đã giở trò gì đó. Có khả năng nào hay không? Ta chính là Trấn Quốc Long Xoáy. Nếu ngươi quanh quẩn bên Long Ngâm kiếm, bịa ra một bộ lời lẽ, nói không chừng còn có thể lừa được ta. Nhưng ngươi lại cứ phải nói ngươi là cái gì mà Trấn Quốc Long Xoáy. Ta còn thấy tiếc thay cho ngươi đấy. Đồ ngốc, rốt cuộc vẫn là đồ ngốc. Tưởng cả thế giới đều là kẻ ngốc. Nhưng đồ ngốc này, tất cả mọi chuyện về ngươi, Lâm Thanh đã nói với ta hết rồi. Ta khuyên ngươi vẫn nên ít nói lại. Như vậy, nói không chừng đến lúc đó còn có thể. Xin lỗi, ta quên mất kẻ ngốc không có mặt mũi. Còn về thanh Long Ngâm kiếm này, nếu ta đoán không nhầm, ngươi căn bản chưa giao cho quân sư Hoa Quốc. Để lại chiêu này là để lừa gạt chúng ta. May mà Tiểu Vương gia sáng suốt, nếu không chúng ta đều bị ngươi lừa rồi. Chúng ta trói hắn lại đi. Trong tay ngươi không phải có Long Ngâm kiếm sao? Ngươi rút ra cho chúng ta, mở mang tầm mắt xem nào. Được, vậy ta sẽ rút cho các ngươi xem. Dừng tay. Long Xoáy bớt giận. Đồ mắt chó không thấy Thái Sơn. Bái kiến Long Xoáy. Lâm Đông Trạch, ngươi có ý gì? Tiểu Vương gia, ngươi lại có ý gì? Hắn thân phận thấp hèn, vừa ngốc vừa điên. Ta đuổi hắn ra khỏi yến tiệc để tránh làm náo loạn tiệc mừng công. Mấy vị gia tộc này đều có thể làm chứng cho ta. Tiểu Vương gia, dù ngươi là thế tử Bắc Lương, cháu ruột của quốc chủ, cũng không có tư cách phỉ báng Long Xoáy. Còn các ngươi,
Càng là tội lớn liên lụy đến 9 đời. Lâm Đông Trạch, trận chiến trên lôi đài đã qua rồi, sao ngươi còn diễn nữa? Ngươi cũng giống tên điên này, không thể tự thoát ra được sao? Lâm Đông Trạch, ta khuyên ngươi đừng có ở đây nói bậy bạ, nếu không ta sẽ liên kết trăm bộ tộc Vân Châu, luận tội ngươi khỏi chức tổng đốc Vân Châu, khiến ngươi ở Vân Châu không còn chỗ dung thân. Ăn nói lung tung, chính là các ngươi. Ta là tổng đốc Vân Châu, đây là tổng đốc phủ. Yến tiệc khải hoàn do ta triệu tập, ta muốn mời ai còn chưa đến lượt các ngươi quản. Long Soái, yến tiệc khải hoàn có nên bắt đầu hay không? Ta tuyên bố, yến tiệc khải hoàn. Khoan đã, còn một nhân vật lớn sắp đến rồi. Bắc Lương Vương giá lâm. Bái kiến Bắc Lương Vương. Tất cả đứng dậy đi. Gặp Bắc Lương Vương sao không quỳ? Trấn Quốc Long Soái ngang hàng quốc chủ, ta cần gì phải hành lễ với một thân vương? Ta tất nhiên cũng có thể miễn lễ cho hai người bọn họ. Khốn kiếp, người giả vờ nghiện rồi sao? Thật sự tưởng mình là Long Soái, quỳ xuống dập đầu hành lễ cũng không sao. Giống thật, giống thật. Long Ngâm kiếm quả nhiên là hoàn mỹ. Đình Nhi, việc này con làm rất tốt, có thể chia sẻ nỗi lo cho phụ vương là điều nên làm. Vương gia, tiểu vương gia, ngài đây là có ý gì? Đã đến nước này, ta cũng không ngại nói cho các người biết. 2 năm trước, Long Soái đã rơi xuống vực, thân xác tan nát, mà kẻ lấy mạng hắn chính là phụ thân ta, Bắc Lương Vương Viên Chiến Thiên. 2 năm nay, dưới sự bày mưu tính kế của phụ thân ta, phòng tuyến Bắc Cảnh liên tiếp thất bại. Hoa Quốc lại liên tiếp chiếm được Nam Giang và Dương Châu. Ngay cả trận chiến trên lôi đài hôm qua cũng là do phụ thân ta một tay sắp đặt, chính là muốn Hoa Quốc không tốn một binh một tốt mà chiếm được phòng tuyến Bắc Cảnh, thông đồng với Hoa Quốc bán nước. Bắc Lương Vương, người thật to gan. Gan không lớn, sao ta có thể ngồi được ngôi vị trí tôn này? Người thật là phóng túng. Ngươi có biết mình đang nói gì không? Tất nhiên, ta đâu phải kẻ ngốc, ta tất nhiên biết mình đang nói gì. Đánh lén Long Soái, tích trữ binh lương, khai khẩn đất hoang, tất cả những điều này đều là vì muốn đoạt lấy ngôi vị Long chủ, để toàn bộ Long Quốc trở thành vật sở hữu của Viên Chiến Thiên ta. Vốn dĩ việc này còn phải mưu tính thêm vài năm nữa, bên ta mới nắm chắc. Giờ có ngươi, ta có thể để ngươi tiếp tục mạo danh Long Soái, từ đó khống chế toàn bộ Trấn Long quân. Phía bắc có Bắc Lương Vương phủ, ở giữa có Trấn Long quân, thêm vào đó Hoa Quốc nội ứng ngoại hợp. Không quá 3 ngày, ta sẽ là tân Long chủ của Long Quốc, tham kiến tân Long chủ của Long Quốc. Đứng dậy đi, đại nghiệp đoạt vị sắp thành công. Phạm những ai hiện tại gia nhập Viên gia ta đều là công thần khai quốc, vinh hoa phú quý, hưởng thụ không hết. Ngươi tưởng ai cũng giống cha con bọn ngươi sao? Bán nước cầu vinh, không biết liêm sỉ. Việc đại nghịch bất đạo như thế chỉ khiến người ta chê cười muôn đời. Được, vậy sao? Các ngươi lại dám hạ độc, thật vô sỉ. Đừng chỉ trích ta, không phải ta hạ, là bảo bối nhi tử của ngươi làm. Ngay cả lần trước ngươi lâm bệnh cũng là hắn tự tay làm. Nghịch tử ngươi, không thể nào, Thanh Nhi sẽ không làm chuyện này. Tiểu vương gia nói đúng, độc và nhuyễn cốt tán đều là ta hạ. Ta nguyện thần phục Viên gia, thấy chưa? Đây mới là đại thế. Đồ ngốc, còn ngươi quên mất đồ ngốc, không hiểu tiếng người rồi. Ta quyết không cùng các ngươi đồng lõa.
Tốt lắm, ta thích ngươi như vậy đấy. Chinh phục mới thú vị. Ta nhớ, ngươi cũng thích nữ nhân này, phải không? Không, tiểu nhân, sao có thể cùng tiểu vương, không, tranh giành nữ nhân. Lời này ta thích nghe. Đợi ta chơi chán, ta sẽ tặng nàng cho ngươi. Lũ chuột nhất. Viên Chiến Thiên, ngươi có phải tưởng ngươi thắng chắc rồi? Dám hỏi, ngươi, tên long soái giả mạo này, có cao kiến gì? Viên Chiến Thiên, ngươi thật to gan lớn mật, dám mạo phạm long soái. Sao nàng ta lại ở Vân Châu? Bái kiến Tử Long đại nhân. Chiến thần mạnh nhất sao? Cô ta vừa nói, tên ngốc này lại là long soái. Tư thông với Hoa Quốc, mưu quyền soán vị, mạo phạm long soái, kẻ dưới phạm thượng. Điều nào cũng đều là tội mất. Người ta càng sống càng hiểu chuyện, còn ngươi thì càng sống càng hồ đồ. Ngay cả Tử Long chiến thần cũng cung kính như vậy. Chẳng lẽ đây thật sự là long soái? Xong rồi, lần này tiêu thật rồi. Chúng ta hãy nghĩ cách cầu xin long soái tha thứ đi. Long soái, bớt giận. Tôi vừa rồi là hiểu lầm. Tôi chỉ giả vờ đầu hàng Bắc Lương Vương, muốn nhân cơ hội cứu ngài ra ngoài. Đúng, chúng tôi tuyệt đối không có hai lòng. Chúng tôi nguyện thề mất trung thành với người. Xin long soái giáng tội. Long soái tha mạng. Tôi vừa rồi chỉ là nhất thời mê muội, xin người hãy nể mặt chị tôi, tha cho tôi một mạng. Nghịch tử câm miệng. Xưa kia long soái bình định Bắc Cảnh, rồi ẩn cư ở Vân Châu 2 năm. Nào ngờ chuyện hôm nay, tội của các ngươi chất chồng như núi. Ta nhất định sẽ bẩm báo quốc chủ trị tội. Đặc biệt là ngươi, Bắc Lương Vương, dù ngươi là bào đệ của quốc chủ, lần này cũng khó thoát khỏi mất mạng. Không ngờ Tử Long chiến thần này không chỉ võ nghệ cao cường, mà diễn xuất cũng không kém phần xuất sắc. Vương gia, đây là ý gì? 2 năm trước, chính ta đã đẩy long soái xuống vực sâu vạn trượng. Cho dù long soái không mất, nhưng vùng tim nhất định sẽ có sẹo. Vừa rồi ta dùng nội thị chi pháp, không phát hiện người này có sẹo. Điều này chứng tỏ hắn chỉ là một kẻ giả mạo. Đúng, ta suýt nữa quên mất chuyện này. Trên người hắn căn bản không có vết thương. Nếu không phải long soái, sao có thể khống chế được long ngâm kiếm? Nhưng long ngâm kiếm này cũng là giả, trừ phi hắn cởi đồ ra, cho chúng ta xem có vết sẹo hay không. Sao không dám cởi? Vậy là thật hay giả? Đã rõ như ban ngày rồi. Tiểu vương, quốc tử, vừa rồi chỉ là hiểu lầm. Ta chỉ lo lắng cho tên tiểu tử này còn có hậu chiêu thử thăm dò ngài. Ta đối với quốc tử còn có Bắc Lương Vương là một tấm chân tình. Đúng, chúng ta tuyệt đối không có hai lòng. Chúng ta nguyện ý thề mất trung thành với quốc tử. Đau không? Không đau. Rất thoải mái quốc tử, thoải mái lắm. Là một con chó tốt. Các ngươi không hề đặt long soái vào mắt, không sợ Trấn Long quân Bắc đạp Vân Châu, sẽ đem Vân Châu bách tộc tiêu diệt từng người một, một tên cũng không tha. Tử Long chiến thần, sự việc đến nước này thì đừng diễn trò nữa. Bắc Lương Vương phủ của ta đã đem Vân Châu bao vây hoàn toàn. Toàn bộ tổng đốc phủ cũng nằm trong tầm kiểm soát của ta. Ngươi có thể sống qua đêm nay hay không còn chưa biết được. Ngươi làm sao thông báo cho Trấn Long quân đây? Ý của Bắc Lương Vương là muốn lấy mạng ta. Long quốc chiến thần, Long quốc chiến thần, một chủ một soái. Dưới long soái có 4 vị chiến thần. Cái này, vị chiến thần thống lĩnh Đông, Nam, Tây, Bắc, 4 cõi. Trong 4 vị chiến thần, Tử Long chiến thần võ nghệ mạnh nhất, địa vị cao nhất, cũng là người được long soái coi trọng nhất. Chỉ cần ngươi nguyện ý thần phục ta, bái lại dưới trướng của ta, một ngày nào đó ta thành tựu đại nghiệp. Ta là quốc chủ, ngươi Tử Long chính là tân Trấn quốc long soái. Quân công, quyền thế, địa vị với ta như mây trôi. Tử Long một lòng trung thành với long soái, tuyệt đối không có hai chủ. Tử Long chiến thần, ta cho ngươi cơ hội cuối cùng, đừng thử thách sự kiên nhẫn của ta. Ta cũng cho ngươi thêm một cơ hội. Quỳ xuống, khấu đầu, xin long soái tha thứ, rồi đem tất cả tội trạng của ngươi báo cáo lên quốc chủ. Ngươi sẽ bị luật pháp trừng trị.
Như vậy, ngươi có lẽ còn mất được tử tế một chút. Đủ rồi. Ta thật sự không hiểu. Một tên ngốc làm sao lại đáng để các ngươi ủng hộ? Chẳng lẽ đầu óc các ngươi cũng hỏng rồi sao? Không phân biệt được tốt xấu nữa rồi sao? Ba. Chị. Quốc tử đã nổi giận rồi. Đừng quản tên ngốc này nữa, mau xin tha đi. Hắn cũng xứng làm quốc tử. Nghịch tử, vô phương cứu chữa, khiến lòng soái chê cười rồi. Không sao, ta vừa hỏi ngươi rồi. Ngươi bây giờ còn cảm thấy bản thân nhất định sẽ thắng sao? Tất cả đều nằm trong lòng bàn tay ta. Thế nào mà bạn chứ? Tốt lắm. Thời gian sắp đến rồi. Ai vậy? Thiếu gia, người của chúng ta đã mất 9 phần rồi. Làm sao bây giờ? Cái gì? Không thể nào. Ta sớm đã xem qua ghi chép của quân bộ. Trấn Long quân gần đây không có hành động. Các quân đội khác cũng không có dấu hiệu hành quân về Bắc Cảnh. Che mắt. Nhất định là che mắt. Ngươi đừng hòng lừa ta. Bắc Lương Vương quả nhiên lão mưu sâu kế hiểm. Thế mà ngay cả ghi chép quân sự cũng đã chuẩn bị sẵn. May mà Long soái đã bày mưu tính kế từ xa. Nếu không thì muốn ép con cáo già này lộ diện là chuyện tuyệt đối không thể. Càng không nói đến việc bắt quả tang hắn. Các ngươi đừng hòng vu oan giá họa. Như vậy căn bản không xứng với chúng ta. Ngươi nói không sai. Trấn Long quân quả thật căn bản không có bất kỳ hành động nào. Quân đội ở những nơi khác căn bản không kịp chi viện. Nhìn khắp bốn phương Long quốc, quả thật ta căn bản không có quân có thể dùng. Nhưng có một đội quân không chịu sự điều khiển của ai khác. Ngay cả người Bắc Lương Vương cũng không có quyền can thiệp. Còn dám lớn tiếng mà không biết xấu hổ. Làm sao có thể có loại quân đội này? Ngươi là nói Ngự Lâm quân quân trưởng Mục Võ Đạo. Ngự Lâm quân thân quân của quốc chủ, không thuộc quân bộ Long quốc, không chịu sự điều động của bất kỳ ai ngoại trừ quốc chủ. Hành động không cần báo cáo với bất kỳ ai. Bắc Lương Vương, ta nghĩ ngươi nên xin lỗi Long soái. Vậy thì ta còn có thể nể mặt ngươi. Nếu không thì đừng trách ta. Mục Vũ là quân trưởng Ngự Lâm quân, lại là tri kỷ của Lâm Phàm. Chẳng lẽ Lâm Phàm thật sự là Long soái? Hắn nếu là Long soái, lão tử là quốc chủ. Ngự Lâm quân bất quản thế sự, buôn ba thế tục, chỉ phụ trách an nguy của quốc chủ, càng không thể tự ý rời khỏi đế đô. Tiểu tử, ngươi có biết ngươi đã phạm tội chu di cửu tộc không? Tiểu vương gia, ngươi còn biết luật pháp Long quốc, từ thông với Hoa quốc, bán đứng quốc thổ, mưu đồ xoán ngôi. Ngươi biết những tội này đủ để ngươi mất 700 lần rồi đấy. Ngươi, kẻ vừa rồi xông vào Bắc Lương Vương phủ của ta, có phải Mục quân trưởng không? Bắc Lương Vương phủ chẳng đáng nhắc tới. Ngươi ngậm miệng lại, ở đây không có phần ngươi lên tiếng. Bắc Lương Vương phủ của ta đã đụng chạm Mục quân trưởng. Đó là bọn chúng đáng đời. Không biết Mục quân trưởng đã nguôi giận chưa? Bắc Lương Vương có ý gì? Nói thẳng cho sảng khoái. Ta biết Mục quân trưởng và Long soái là bằng hữu sinh tử. 2 năm trước ta đích thân lấy mạng hắn. Về điểm này ta vô cùng chắc chắn. Mục quân trưởng mang tội lớn chạy đến Vân Châu, trên đường lao nhanh ngàn dặm, nhất định không phải vì kẻ mạo danh này. Vậy chỉ có 2 điểm. Một là vì quyền, 2 là vì tiền. Vậy nên không ngại hợp tác với ta, cùng nhau lật đổ ngai rồng này. Ngươi có thể làm Bắc Lương Vương. Toàn bộ Bắc Lương sẽ thuộc về ngươi. To gan. Bắc Lương Vương, cẩn thận lời nói. Cẩn thận lời nói cái gì? Nhìn xem, tại đây thân phận ta cao nhất, địa vị ta cao nhất. Ta muốn nói gì thì nói. Ta chính là đạo lý lớn nhất. Bắc Lương Vương, 2 năm không gặp, ngươi trở nên oai phong lắm. Không chỉ dám mạo phạm bổn soái, xúi giục Mục quân trưởng, thậm chí dường như ngay cả vị trí tôn kia cũng hoàn toàn không để vào mắt. Ngươi phải biết, 2 năm trước ngươi ở bên cạnh ta, ngay cả uống một ngụm nước cũng phải run sợ, sợ làm phiền ta. Ngươi bị điên sao? Hắn làm sao biết được chuyện này? Mục quân trưởng, trò hề của ngươi không thể lừa được ta. Trò hề?
Ngươi nghe Long Soái nói ta sợ hắn, cho nên ngươi mượn miệng tên Long Soái giả mạo này nói ra chuyện này trước mặt mọi người, muốn dùng cách này lừa gạt ta, khiến ta tưởng hắn là Long Soái thật. Hắn vốn là Long Soái thật. Tại sao ta phải lừa gạt các ngươi? Ta tận tay đẩy Long Soái xuống vực sâu vạn trượng, thân xác tan nát. Hắn không thể là Long Soái. Vậy ngươi đã thấy thi thể của ta chưa? Nếu chưa thấy, vậy thì sao ngươi dám chắc ta chắc chắn đã mất? Con dao ta đâm vào ngực Long Soái đã được ghi danh trên bảng sát thủ, kỳ tộc đệ nhất thiên hạ, kiến huyết phong hầu. Cho dù Long Soái võ công cao cường, cũng sẽ bỏ mạng ngay lúc đó. Lúc đó ta đã phát hiện nội lực không thể bức ra độc tố, cho nên ta lập tức thi triển huyền thiên âm dương nghịch chuyển chi pháp, tái tạo một thân thể mới. Vì vậy thân thể hiện tại của ta không có vết thương năm đó. Còn về cái giá phải trả là trở nên ngớ ngẩn 2 năm, trở thành kẻ ngốc. Vậy huynh thật sự là Trấn Quốc Long Soái? Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Các ngươi tưởng rằng dùng mấy lời lẽ sáo rỗng này là có thể khiến ta khuất phục sao? Các ngươi quá coi thường Viên Chiến Thiên ta rồi. Vậy ngươi nói xem, ta lừa ngươi chỗ nào? Nếu không tìm ra vấn đề, vậy thì sao ngươi dám chắc ta đang lừa ngươi? Ngươi im miệng. Ngươi tiện dân hèn mọn như bụi trần, nói nhăng nói cuội, bà hoa trích chòe. Ngươi không có tư cách nói chuyện với ta. Một quân trưởng, ngươi nghĩ kỹ chưa? Có hợp tác với ta không? Tuyệt đối không thể. Được rồi, được rồi. Đình Nhi, ngươi hãy ghi nhớ cho ta. Đêm nay tại phủ tổng đốc Vân Châu, Ngự Lâm quân tướng quân Mục Vũ, Kinh Nhờn Long quân, Tử Long, tổng đốc Vân Châu, 3 người bọn ngươi muốn lấy chức tổng đốc phòng tuyến Bắc Kinh làm mồi nhử, thông đồng với Hoa Quốc, âm mưu soán ngôi, muốn lật đổ tinh thần Long Quốc của ta. Bắc Lương Vương ngậm máu phun người. Ngươi nghĩ rằng những lời ma quỷ này quốc chủ sẽ tin ngươi sao? Ta thân phận siêu nhiên đến từ phương Bắc xa xôi, tất cả bá tánh ở đây đều là thuộc hạ của ta. Nhân chứng đã có, vật chứng cũng có. Ngươi nghĩ quốc chủ sẽ tin lũ loạn thần tặc tử các ngươi, hay là tin Viên Chiến Thiên ta đây? Đấu với ta, hay một người em ruột? Đồ ngốc, ngươi lại muốn làm gì nữa? Ngươi, chính vì ngươi là em ruột của quốc chủ, thân phận siêu nhiên, cho nên hôm nay ta mới mời một quân trưởng đến, còn có Tử Long cùng ta diễn vở kịch này. May mà mọi nỗ lực đều không uổng phí. Dù các ngươi nói gì, ta cũng sẽ không tin. Cung nghênh quốc chủ. Cung nghênh quốc chủ. Cung nghênh quốc chủ. Bắc Lương Vương, tại sao ngươi không quỳ? Đứng dậy đi. Hoàng đệ, lời Long Soái nói ngươi không tin, vậy lời trẫm, đương kim quốc chủ Long Quốc nói, ngươi có tin không? Ngay cả quốc chủ cũng nói Lâm Phàm là Long Soái, xem ra sự thật là không thể nghi ngờ. Ai mà ngờ được tên ngốc này lại là quốc soái trấn giữ Long Quốc. Lâm Phàm thật sự là Long Soái. Thôi xong rồi. Bá phụ, người đừng nghe lũ loạn thần tặc tử này, bọn chúng nói bậy đấy. Toàn bộ sự việc rất phức tạp. Người quỳ xuống. Trước tối nay trẫm đã đến Vân Châu. Mọi việc xảy ra trong tiệc khánh công trẫm đều tận mắt chứng kiến. Rốt cuộc ai mới là loạn thần tặc tử? Trẫm biết rõ trong lòng.
Trước tối nay đã đến Vân Châu. Vậy thì Ngự Lâm quân sẽ ở Vân Châu. Đúng vậy, chính là Ngự Lâm quân hộ tống quốc chủ đến, cho nên mới tránh được các ngươi, tai mắt của tất cả mọi người, âm thầm vào tổng đốc phủ Vân Châu. Hoàng đệ, người sinh tính đa nghi, tâm tư nặng trĩu, trẫm biết. Chỉ là trẫm không ngờ tới ngươi lại dám mưu hại Long soái, cấu kết với Oa quốc, tàn sát Giang Sơn Long quốc của ta. Nếu không phải Long soái bày ra ván cờ này, trẫm e rằng vẫn còn bị ngươi che mắt. Giống, thật giống. Ta hỏi ngươi, là tìm được từ đâu ra? Một người giống hệt vị quốc chủ của ta vậy, y như đúc. Viên Chiến Thiên, ngươi điên rồi sao? Thử hỏi thiên hạ này, ai dám giả mạo quốc chủ? Đúng vậy, người trong thiên hạ này không ai dám giả mạo quốc chủ. Các ngươi chính là lợi dụng điểm này, tìm được một người giả mạo quốc chủ của ta, muốn ta ngoan ngoãn chịu trói sao? Giao ra 10 vạn thiết kỵ Bắc Lương. Một người Long soái giả, một người quốc chủ giả. Rốt cuộc ai là kẻ đứng sau các ngươi? Là ngươi sao? Là ngươi. Ba sao vậy? Ngươi mới là kẻ đứng sau thực sự. Ba đừng làm con sợ. Ba con là Đình Nhi đây ba. Đình Nhi, lại tìm được một người giống hệt Đình Nhi của ta. Ngươi lừa ta, ngươi thật sự lừa ta. Các ngươi không lừa được ta. Dậy đi. Đình Nhi, là ta đã lấy mạng ngươi. Ba, Đình Nhi của ta. Đình Nhi, không phải, ngươi là kẻ giả mạo. Ngươi không phải Đình Nhi của ta. Đình Nhi của ta đâu? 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 Đình Nhi của ta. Đình Nhi. Viên Chiến Thiên này bản tính đa nghi, cả đời đều tính kế người khác. Người duy nhất hắn tin tưởng chắc là đứa con trai bảo bối của hắn. Không ngờ đến cuối cùng hắn lại ngay cả con trai mình cũng nghi ngờ, còn cho rằng con trai mình muốn hãm hại hắn, cuối cùng tự tay lấy mạng cốt nhục. Có lẽ đây chính là báo ứng. Mục Vũ, có. Áp giải Bắc Lương Vương xuống, điều tra kỹ lưỡng tội ác hắn gây ra những năm qua. Trở về kinh, trẫm muốn đích thân xem xét. Dạ. Đình Nhi, đi. Đi. Còn về trăm tộc Vân Châu. Quốc chủ khai ân, quốc chủ khai ân, mong quốc chủ rộng lượng tha thứ. Kính xin quốc chủ rộng lượng tha thứ. Kính xin quốc chủ rộng lượng tha thứ. Long soái, ngài thấy sao? Trăm tộc Vân Châu, A Du nịnh hót, có ý đồ mưu phản, tuyệt đối không thể khoan dung. Theo luật pháp cần chu di cửu tộc, như vậy mới có thể trả lại Vân Châu một mảnh thái bình. Quốc chủ Long soái, cục diện và lên án hôm nay, Lâm Thanh có trách nhiệm không thể chối bỏ. Mong hai vị rộng lượng, để ta tự mình thẩm lý việc này. Nhất định sẽ cho hai vị một câu trả lời thỏa đáng. Được. Muội nhìn ta suốt dọc đường, mặt ta có gì sao? Muội chỉ là cảm thấy mọi chuyện xảy ra hôm nay cứ như một giấc mơ. Người luôn ở bên muội suốt 2 năm qua lại chính là Trấn Quốc Long soái lừng lẫy. 2 năm nay, người bầu bạn với muội không phải Trấn Quốc Long soái gì cả,
mà là tên ngốc Lâm Phàm. Và từ nay về sau, người luôn ở bên muội, yêu thương muội, che chở cho muội, cũng đều là tên ngốc Lâm Phàm. Huynh như vậy có tính là tỏ tình không? Đương nhiên là không rồi, mà là cầu hôn. Chi Nguyệt, nàng có bằng lòng gả cho ta không? Muội bằng lòng.